Những bức ảnh cũ của Thành Nghị, những câu chuyện đằng sau sự nghiệp diễn xuất của anh. Một, những bức ảnh cũ của Trình Nhi bị lộ. Một hình ảnh khác nhau trong ảnh cũ. Những bức ảnh cũ của Thành Nghị mới đây đã được tiết lộ, hé lộ diện mạo thật của anh trước khi nổi tiếng. Trong ảnh, làn da của anh ấy ngăm đen và hơi bóng nhờn, rất khác so với hình ảnh nam thần cổ trang trên màn ảnh hiện tại. Trong một bức ảnh, anh ấy nắm tay một nữ diễn viên, trông cực kỳ thân mật, gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi giữa cư dân mạng. Gần đây, khi sự nổi tiếng của Thành Nghị ngày càng tăng, một số cư dân mạng đã bắt đầu đào sâu vào quá khứ của anh, bao gồm cả cái gọi là lịch sử đen tối. Thật ngạc nhiên, một số bức ảnh cũ của Thành Nghị trước khi anh nổi tiếng đã vô tình bị lộ. Trong ảnh, anh ấy có làn da ngăm đen và trông hơi nhờn, với kiểu tóc cắt sát. Trong lúc tương tác thân mật với nữ diễn viên, anh thậm chí còn nắm lấy cánh tay và dựa vào vai cô, thể hiện sự gần gũi hiếm có. Những cuộc thảo luận và tranh cãi sôi nổi giữa cư dân mạng. Những bức ảnh này đã gây nên làn sóng tranh luận sôi nổi giữa cư dân mạng về hình ảnh cũ và hành xáo của Thành Nghị. Cư dân mạng đặt câu hỏi về ý định thực sự của anh và ngạc nhiên trước màn trình diễn của anh. Có thể thấy từ những bức ảnh cũ, trông Thành Nghị không mấy đẹp trai vào những năm đầu đời khi các đường nét trên khuôn mặt anh vẫn chưa hoàn thiện. Ngoài ra, màu da của anh ấy khá tối và tổng thể hình ảnh của anh ấy có phần bóng nhờn. Điều đặc biệt đáng chú ý là trong bức ảnh, một cô gái đang thân mật nắm lấy cánh tay anh và tựa đầu vào vai anh, trong khi Trang Y lại nở nụ cười hạnh phúc trên khuôn mặt và không hề tỏ ra mất kiên nhẫn. Động thái này gây ra nhiều tranh cãi và trông hai người giống như một cặp đôi trẻ đang yêu. Mặc dù một số người suy đoán rằng việc này có thể được thực hiện cố ý cho sự kiện, nhưng bất kể sự thật là gì, bộ ảnh này chắc chắn đã trở thành một lịch sử đen tối trong sự nghiệp diễn xuất của Thành Nghị. 022. Kinh nghiệm diễn xuất và các sự kiện của Thành Nghị. 2. Một nhân vật và hình ảnh lưu ly bị tổn hại. Trình Nghị được đông đảo khán giả yêu mến qua vai diễn Tư Phong trong phim Lưu Ly. Phong cách trang phục của anh thậm chí còn vượt trội hơn cả Nhậm Gia Luân, khiến anh trở thành nam thần trong lòng nhiều người hâm mộ. Tuy nhiên, buổi hòa nhạc trực tiếp trên mây Lưu Ly gần đây đã làm hỏng hình ảnh của anh. Mặc dù có sự can thiệp của một công ty đứng sau vụ việc, nhưng hành xáo thiếu lịch sự của anh ta trong buổi phát sóng trực tiếp và việc anh ta cố tình tránh né sự nghi ngờ đối với viên băng diễn đã gây ra sự bất bình rộng rãi. Chỉ trong vài giờ, anh đã mất 60.000 người theo dõi. Hai kế hoạch và trách nhiệm của công ty. Trên thực tế, những sự việc này đều được công ty lên kế hoạch tỉ mỉ, nhưng trước công chúng, mọi trách nhiệm đều đổ lên đầu cá nhân Trình Nghị, vì vậy anh đã phải chịu rất nhiều chỉ trích. 3. Sự đồng cảm và suy ngẫm. Tuy nhiên, sau khi xem kỹ chương trình phát sóng trực tiếp nhiều lần, mọi người bắt đầu đồng cảm với Trình Nghị. Chàng trai trẻ này đã âm thầm chịu đựng quá nhiều, vẻ mặt nhẫn nhịn của anh khiến người ta cảm thấy vô cùng đau lòng. Những người biết đến Thành Nghị đều biết anh đã hoạt động trong ngành giải trí nhiều năm và tham gia nhiều tác phẩm điện ảnh, truyền hình nhưng chưa bao giờ trở thành ngôi sao lớn. Sự nổi tiếng hiện tại của anh chắc chắn là kết quả của những nỗ lực lâu dài. 033. Những cuộc thảo luận được khơi mào bởi những bức ảnh cũ. 3. Một hình ảnh ban đầu và tranh cãi. Những bức ảnh cũ bị lộ cho thấy vẻ ngoài non nớt của Thành Nghị và những tương tác thân thiết với các nữ diễn viên. Những bức ảnh như vậy có tác động đặc biệt đến hình ảnh trước đây của Trang Y và đã trở thành một phần hình ảnh của anh trước công chúng. Mặc dù Trình Nghị hiện đã trở thành nam thần trang phục, những bức ảnh cũ này vẫn khiến mọi người tò mò về những trải nghiệm thời trẻ của anh. Những điểm nổi bật trong cuộc sống nghỉ lễ của Trang Y, câu cá thư thái, thú cưng vui nhộn. Những món ngon quê hương thu hút sự bàn tán sôi nổi của người hâm mộ. Cuộc sống thường nhật của Kiki ở quê nhà thật chân thực, từ ông lão cán bộ câu cá trong bộ đồ 3 mảnh đến bị chó con kéo lê, cười đùa, từ việc ăn xúc xích điên cuồng ở chợ rau đến việc quyên góp 500.000 đồng một cách ẩn danh. Vị nam thần cổ trang này đã chữa lành trái tim mọi người bằng những màn pháo hoa giản dị nhất. Như anh ấy đã nói, lòng tốt không phải là một màn trình diễn, mà là một thói quen đã ăn sâu vào xương tủy. Gần đây, tin tức Thành Nghị trở về quê nhà Hồ Nam để nghỉ ngơi đã thu hút rất nhiều sự chú ý trên mạng. Người hâm mộ nhận thấy anh ấy không đăng bất kỳ nội dung nào trên các nền tảng mạng xã hội gần đây và dựa trên thông tin đăng nhập Weibo của anh ấy, họ suy ra rằng anh ấy vẫn đang ở nhà cũ của mình tại Chelsea. Người hâm mộ đã tương tác nhiệt tình trong phần bình luận. Một số người đưa ra lời nhắc nhở ấm áp rằng Tề Tề chắc hẳn đã kiệt sức và cần ngủ một chút. Trong khi những người khác kể lại những khoảnh khắc ấm lòng khi anh trở về nhà, đến từ việc bị người hâm mộ gọi đùa là ngư dân trái tim khi đang câu cá, đến việc vô tình ngã khi đang chơi với một chú chó con, đến việc thưởng thức thịt nguội trước một quầy rau và quyên góp 500.000 nhân dân tệ cho tổ chức từ thiện. Những cảnh quay chân thực này khiến cho quý ông lịch lãm trong bộ phim cổ trang này trở nên gần gũi hơn. Điều mọi người bàn tán nhiều nhất khi Trình Nghị trở về quê lần này chính là những clip đời thường rất đời thường của anh. Người dân địa phương vô tình ghi lại được cảnh anh mặc chiếc áo sơ mi sáng màu, tay cầm cần câu đi ra bờ sông. Bên cạnh anh ta là một chiếc cốc trắng men có khắc chữ màu đỏ. Cư dân mạng hài hước gọi bộ đồ này là bộ đồ câu cá 3 mảnh của cán bộ già. Dữ liệu thể thao của anh đã bị hãng phim tiết lộ. Anh ấy chạy được 8 km trong 43 phút với nhịp tim trung bình là 143 nhịp một phút. Sự giải trí khi câu cá và sự kiên trì khi chạy bộ tạo nên sự tương phản thú vị. Cư dân mạng nói đùa, Tế Kỳ, đây là dùng câu cá thay thế cho việc tập thể dục sao? Mặc dù chỉ là lời nói đùa, nhưng vẫn có thể cảm nhận được sự nghiêm túc trong lòng anh ấy. Cảnh tượng chú chó cưng chơi đùa ngoài sân khiến cư dân mạng bật cười. Anh ta đang khom người xuống và chơi bắt bóng với một chú chó vàng nhỏ. Bất ngờ, anh bị chú chó phấn khích kéo lê đi vòng quanh sân.
Anh ta loạng choạng và ngã ngửa ra sau, nhưng lại nằm xuống đất và cười phá lên. Một số cư dân mạng đã tìm thấy video ghi lại cảnh anh ta trêu chọc một chú chó. Vừa mới đặt quần áo lên đầu chú chó nhỏ liền lắc đầu dữ dội, lông bay tứ tung. Ngược lại, anh ấy chỉ đứng đó và cười. Trong những lần tương tác tự nhiên như vậy, khán giả phát hiện ra rằng anh luôn giữ được tính cách chân thật và giản dị của mình đến không hề có sự xa lánh với một ngôi sao nào cả. Sáng mắt lên khi nói về món ăn quê hương mình và anh không thể che giấu tình yêu của mình dành cho món ăn đó. Khi cắm trại bên ngoài Trường Sa, anh tự hào khoe với máy ảnh chiếc bánh gạo nếp mồi nướng, nhưng anh bị bỏng đến mức dậm chân và liên tục hét một vô, hai đấm, ba kéo. Với đôi má phồng lên như một chú chuột hamster được nhồi đầy thức ăn. Khi trở về quê nhà, anh được người qua đường phát hiện ở chợ rau. Anh ta đi lại xung quanh với một chiếc túi ni lông trên tay và nhai xúc xích. Anh ta dừng lại trước một quầy bán ớt và hít một hơi thật sâu. Người bán rau nhận ra anh và nhét một nắm ớt đỏ vào tay anh. Ông vui vẻ ôm chặt chiếc túi đầy, khuôn mặt đầy nếp nhăn khi mỉm cười. Sau khi video được chia sẻ trực tuyến, phần bình luận tràn ngập những tin nhắn nói rằng tôi khóc vì tham lam. Một cư dân mạng than thở, tôi không ngờ việc người nổi tiếng ăn đồ ăn đường phố lại hấp dẫn hơn cả việc người thân thúc giục họ ăn. Điều thực sự cảm động không phải là những điều tầm thường hàng ngày, mà là lòng tốt thuần khiết trong bản chất của ông. Khi làm người phát ngôn phúc lợi công cộng cho hoạt động bảo vệ động vật vào năm 2017, ông đã để lại câu nói nổi tiếng này: mọi động vật hoang dã đều đáng có một mái nhà. Đọc lại tác phẩm này ngày nay vẫn khiến nhiều người xúc động. Sau trận động đất ở Tây Tạng, ông đã quyên góp 500.000 nhân dân tệ một cách ẩn danh. Phong Thu của anh chỉ trả lời ngắn gọn chúc anh bình an. Không ngờ, việc làm tốt của anh đã được người hâm mộ phát hiện thông qua các kênh công cộng. Theo hồi ức của dân làng, khi mới nổi tiếng, ông đã dùng số vàng đầu tiên của mình để sửa chữa đường xá ở quê nhà. Sau đó, trong trận lũ lụt, ông đã quyên góp hàng cứu trợ dưới tên Fushigi. Những hành động ấm lòng này không hề phóng đại như những gì được mô tả trong thông cáo báo chí của người nổi tiếng. Họ giống như những gì người bình thường vẫn làm đến giúp đỡ mà không tìm kiếm danh vọng, tiền tài hay làm ầm ĩ về điều đó. Tại sân vận động bar ở làng Chelsea, tiếng reo hò Lý Hương Nghi chưa chết vang lên từ khán đài khiến anh sững sờ. Nam diễn viên sống lại trong tháp liên hoa khiến khán giả cười nghiêng ngả. Một số blogger đã sử dụng cảnh chết chóc trên mạng xã hội làm tiêu đề cho video của họ, nhưng các bình luận bên dưới đều là những thông điệp ủng hộ ấm lòng như Ki, đừng hoảng sợ, chúng tôi tin tưởng bạn. Trong một buổi phát sóng trực tiếp trước đó, anh ấy đã buột miệng nói bạn bè trước TV và đã được cư dân mạng đính chính rằng bây giờ mọi người đều xem chương trình phát sóng trực tiếp trên điện thoại di động của họ. Anh ấy ngay lập tức mỉm cười và đổi lời thành những người bạn trước màn hình điện thoại di động. Phản ứng ngây thơ của anh khiến người hâm mộ không khỏi để lại lời nhắn quá thực tế. Sự tích tụ của những chi tiết cuộc sống này cho thấy một chàng trai trẻ giản dị đã tháo bỏ chiếc mặt nạ của một ngôi sao. Khi quay phim cùng đoàn làm phim, anh ấy luôn thích ngồi xổm và ăn bữa ăn cùng mọi người. Vào mỗi dịp lễ hội, ông đều tặng những phong bao lì xì cho những người cộng sự đã từng cộng tác với mình để bày tỏ lòng biết ơn. Khi tham gia các hoạt động từ thiện, ông thường đích thân tặng những chiếc áo bông ấm áp cho người già. Cư dân mạng nhiệt tình đã ghi lại những hành động ấm lòng của anh trong nhiều năm qua, bao gồm lời khuyên người hâm mộ học tập và làm việc chăm chỉ, quan tâm đến sự an toàn khi lái xe của tài xế, giúp đỡ học sinh nghèo và hỗ trợ vật chất cho đoàn làm phim trong những thời điểm đặc biệt. Những hành động này có thể không đáng kể, nhưng chúng hiếm vì chúng nhất quán đến đúng như ông nhấn mạnh. Lòng tốt không phải là một màn trình diễn, mà là một thói quen đã ăn sâu vào xương tủy. Với sự phát triển của mạng xã hội ngày nay, quyền riêng tư của nghệ sĩ luôn bị công chúng phơi bày. Thế giới bên ngoài có nhiều quan điểm trái chiều về Thành Nhi, nhưng anh luôn truyền đạt một sự thật cho mọi người bằng phong cách giản dị và gần gũi của mình. Chỉ khi đối xử chân thành với người khác, bạn mới có thể được công nhận. Khi trở về nhà, anh đã giúp dân làng bán đào vàng thông qua chương trình phát sóng trực tiếp. Ông đã nếm thử trái cây trước ống kính máy quay mà không hề giả vờ, điều này đã giúp doanh số tăng 200%. Khi tham dự trận bóng rổ ở làng, anh hòa mình vào dân làng trong trang phục thường ngày. Sự tương tác nhiệt tình của anh khiến bầu không khí càng thêm sôi động. Những màn trình diễn cụ thể này minh họa một cách hoàn hảo triết lý nhất quán của ông, một diễn viên phải giống như nước, có hình dạng tùy theo vật chứa mà nó được đặt vào. Khi cư dân mạng xem đoạn clip anh đang tắm nắng trong sân nhà mình, họ bình luận: hóa ra người nổi tiếng cũng có thể nằm trên ghế mây và chơi điện thoại như chúng ta. Trạng thái sống giản dị này là cảm động nhất. Trong không gian ảo tràn ngập thông tin, Thành Nghị luôn tuân thủ cách ứng xử đơn giản nhất với thế giới đến hoàn thành nhiệm vụ và giữ lời hứa, từ đó giành được sự công nhận chân thành của ngày càng nhiều khán giả. Giống như các sản phẩm nông nghiệp và phụ phẩm mà ông quảng bá, chúng không chú trọng đến trang trí bên ngoài mà được công nhận hoàn toàn nhờ chất lượng tuyệt hảo của chúng. Khi một phóng viên hỏi anh làm thế nào để cân bằng giữa công việc và thời gian cá nhân, anh mỉm cười và trả lời: không có bí quyết nào cả. Tôi chỉ coi trọng mọi vai diễn và coi mỗi bữa ăn là một bữa ăn lành mạnh. Thoạt nhìn có vẻ đơn giản, nhưng khi xem xét kỹ hơn thì lại rất đáng suy ngẫm. Ngành công nghiệp giải trí hiện nay thường thích thu hút sự chú ý và tạo ra chủ đề, và hiếm khi tìm được những người thực hành có thể luôn tuân thủ các nguyên tắc của họ. Dân làng tình cờ nhìn thấy ông tập thể dục buổi sáng như thường lệ khi ông trở về quê nhà. Các blogger về thể hình khen ngợi những chuyển động của anh chính xác như các vận động viên chuyên nghiệp. Sau đó, những bức ảnh anh làm việc trên đường với đôi chân lấm bùn đã lan truyền trên mạng và anh được khen ngợi vì đây chính là trách nhiệm xã hội mà một ngôi sao nên có.
Lý do khiến Thành Nghị được yêu thích không chỉ vì khả năng diễn xuất xuất sắc mà còn vì lối sống tự nhiên và chân thực của anh. Chàng trai trẻ này lớn lên ở vùng núi Chelsea, đã dành 20 năm để cho chúng ta thấy rằng ý nghĩa của cuộc sống không phải là tạo ra vẻ ngoài tươi sáng và xinh đẹp, mà là sưởi ấm mọi người xung quanh bằng một trái tim chân thành. Ông thích nhắc lại câu nói nổi tiếng, không có chuyến đi nào là lãng phí trong cuộc sống, mỗi bước đi đều có giá trị. Đọc câu này bây giờ, nó giống như một chú thích sống động về sự nghiệp của anh ấy, đến ngay cả trong ngành giải trí hào nhoáng, anh ấy vẫn giữ được tính cách giản dị đặc trưng của con trai một người nông dân.